Nó đây. Này. Tạm không đi về, tạm bờ, mà cô, tạm trên đi cô. Tôi bóp lại đọc thấy bài nữa. Nó ra vô thà. Ơi. Ơi. Hả? Kia cái rồi. Con thấy rồi. Ra bà phong lên. Tại nhớ hả? Tiết kiệm ra đây giờ đây đi. Mình tóc em. Mệt phí đấy. Ông nói tôi là trong khu hay gì? Đây là trong khu anh nói, ông nói gì? Tha mà chưa biết cái lôi đó mà. Tại vì nó là lôi. Lên cái tao lên. Thôi à. Bạn ơi, ta tới đo với một Cả một pi là. Không đâu có mà lo pi đi.